tôi sao mà sâu mà nặng, như tình cha muối mặn, như tình mẹ gừng cay, cho lòng bao đắm say, cho đời bao nỗi nhớ, núi trong lòng thành phố, phố trong lòng biển khơi, Đà Nẵng ơi tình người, Đà Nẵng ơi tình đời. Mới biết đâu biển cạn, đâu là dòng sông sâu. Có hiểu được lòng nhau mới tới bờ tới bên. Có hiểu được lòng
rồi cho con bước đường tương lai. Ba là ngọn núi cao che bao bùng sương gió đời con. Ba người thầy dắt con, dạy cho con tấm lòng nhân ái. Ba là một tấm gương trong sáng dù năm tháng tàn phai. Theo ngày tháng trôi, lưng ba còng mắt kém tay run. Ba còng trên lưng bao nhọc nhằn mưa nắng cuộc đời. Còn đó trong con những ngày thơ âu qua mau. Ơn mẹ công ba nuôi nấng đời con. Còn đó trong con những ngày thơ âu qua mau. Ơn mẹ Yama, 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 Y
Bye.
âm đường thượng lê gia tiên tổ lịch đại qua cổ chư tiên linh hương linh liệt ở viên cũng vì hiện tổ khảo lê văn soi thầm hồn chi hương linh cũng vì hiện tổ tây vương thi nghệ chánh hồn chi hương linh cũng vì kỳ siêu chánh kỳ hiện khảo lê văn hồng em thầm hồn chi hương linh cũng vì kỳ siêu chư hương linh lê văn ngờ chi linh lê văn mây chi linh lê văn nhờ chi linh nguyện thị minh chi linh lê văn cả chi linh lê thị đủ chi linh lê thị rắn chi linh lê văn bạch chi linh lê thị giàu chi linh đỗ thị đời chi linh nguyện thị mua chi linh lê văn lo chi linh lê văn lượm chi linh lê văn lam chi linh lê thị xuống chi linh lê văn dụng chi linh lê thị lành chi linh cũng vì phổ cập môn trung đồng đường đồng hàng ba thục cô di huynh tỷ đệ mùi hữu danh vô vị, hữu vị vô danh, huyết sao tạo công thập tịnh ngộ phần ly hương việt quang. Thái ngoài ta phương binh lạc xa trường, đặng đồng thần chánh chư tiên linh hương linh liệt ngã viên. Và Nam Bài ơi bạch Nam Bài thập phương thường độ tam bảo nhất thiện chư Phật tôn pháp hiền hạnh tăng liên tòa tác đại chứng minh. Nam mô Tây phương giáo chủ tiêm dẫn đạo sư A Di Đà Phật liên tòa tác đại chứng minh duyên phụng. Quan âm tiếp dòng thế chỉ đề huệ địa tàng từ tôn tiếp xuất ngũ đồ chi ái cồn minh dương liệt thanh đồng thủy mãn niệm chi tâm phục nguyện từ bi vô lượng lâm bằng hữu tình tiếp hương linh Tây Bực Tiêu Diêu Phò Dương Quyền Nam Sơn Phủ Thọ ngưỡng lại Phật âm chứng minh cầm sơn Phật lịch nhị thiên ngũ bánh lục thập lục niên tuệ tài quy mão niên tử nguyệt sơ cửu nhân thời đệ tử chúng đẳng phần ương thượng sơn giới cúng dường thầm phương vô thượng tôn cúng dường nam mô độ na vương bằng ngày nam mô đề độ na vương bản nam mô đề độ na vương bản nam mô bồ tát thích ca mâu ni phật nam mô cực lạc thế giới a di đà phật nam mô dự sư lưu lý quang như lai nam mô đương lai hà sanh di đà tôn phật nam mô đại Bồ Tát Đại Bồ Tát Nam Mô Đại Hạnh Bồ Tát Bồ Tát Nam Mô Đại Bi Quan Thế Âm Bồ Tát
Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn.
trời. U minh lô thường dẫn hồng vương Bồ Tát chân dịch điều thịnh. Chư âm linh bồ hồng lai đáo đàn tiền thánh diệu pháp âm thổ cam lô vi. Thành phố sơn trà quận an hải đông vương gia hiệu ngộ không hai một trên ba an hải đông sáu lộ gia cứ phòng phòng tu hương hiền cùng phụng kinh thiên nhật phổ tiện chư hương linh tư minh kỳ siêu đồ sự sư di hoàng long thiên lễ minh thần phổ hộ tà thổ long âm tiện thị chư âm linh cô hồng huyền kỳ âm siêu cầu dương thời tăng lòng phước thọ từ kiếm tính chủ đại bái lễ ngọc phương cung hiệp từ bảo phan thì chánh hiệp toàn gia sánh nhân nam nữ thường hà chúng đắng gương hoa đăng ra hòa phẩm chi ni cung mê nam mô những tâm phục thiền ốc tiêu sơn hạ diễn nhiên đại sĩ kiềm khẩu quỷ vương tà tiêu đào mã duyên nhị quỳ tướng quân thâm lần thầm nhị loại chư âm linh bồ hồng nam bồ tây vương là thế giới đại tư đại bi a di đà phật đại bi quan thế âm bồ tát đại lực đại thế chí bồ tát đại chân trơ mài lơ mán di mê linh thổ công phùng thi ngộ vị thổ mộc ta tinh lễ bị bám lương thì phật chư âm linh cô hồng âm hồng u hồng liền vị phục vị tam thế điện thiên ế ơn già trái chủ cựu thầu chập đôi đám chư ơn hồng thờ bất thiện nghiệp liệt vị gia hiệu mười bốn am trung đông sáu lộ tổ hai hai cứ đường phụng ở phật tu hương biến lệ hiên cũng phụng kinh chánh đổi nhật chi thần yêu cầu dương thái tăng long phước thọ thượng hạ chúng đẳng ngôn niệm cứ làm nghiêm toàn bằng hầu tại chi âm lời vật tư sanh đa tà bao hàm chi đức tôi giả bộ nguyện thân đậm xa thắng quan phổ cập mang đương hồng nữ chúa lời chúa là chân chờ mọi giờ mang di mê linh khô cổ vùng thi cổ thi thô mộng tà tinh ly mi vọng mà lường ngồi ngoài gia viên cư nhân thiết yên đề nam nữ vô từ
tâm linh cô hồn u hồn liệt ở biên đồng lai hiến hương cộng bảo bình an phục ở nguyên hoàng thiên giáng phước cầu thổ thi âm thổ hướng lai thổ thâm liên vị bồ đề chi do hay giả cấm mới đàn bê tài như lai ở tâm thiên Thank you.
trai chủ hiệu Nam Lê Ngọc Phương, Lê Ngọc Hưng, Lê Phụ Thịnh, hiệu Hôn Đinh Lâm Như Trinh, Trương Thị Minh Hoa, Ngô Thị Nhàn, hiệu nữ Lê Thị Ngọc Huyền, Lê Thị Ngọc Trinh, Lê Thị Phú Quỷ, Lê Thị Phú Vinh, Lê Thị Bình Trâm, Nghĩa Tế Nguyện Văn Giả Trần Đình Cảnh Đạo Chí Cường Lâm Thừa Lộc Cung Hiệp Thân Mậu Phan Thị Chánh, Nội Tôn Lê Ngọc Hiệu, Lê Ngọc An, Lê Trương Ngọc Hoàng, Lê Trương Ngọc Huy, Lê Ngô Phụ Phụng, Nội Tôn Nữ Lê Ngô Thanh Tụ, Lê Ngô Thanh Mai Hiền, Nội Tôn Nguyễn Lê Hiệu Tài Trần Lê Đăng Khoa, Đạo ấy Di Đạo Di ấy Lâm Tổ Hợp Lâm Tổ Hào, Ngoại Tôn Nữ Nguyện Lê Thảo Nguyên, Trần Lê Thanh Thảo Lâm Kiệt Mạng Hiệp Đồng Toàn Gia Sanh Nhân, Nam Nữ Tự Tôn Hôn Tệ Nội Ngoại Thượng Hạ Chúng Đồng, Trần Chị Ước Hoa Đăng Trà Thử Phẩm Chi Nghi Cung Tiện Vô Hồn, Nam Mô Tiết Dẫn Đạo Sư A Di Đà Phật, Thủy Từ Phẩm Quang Tiếp Độ Tiếp Triều Phùng Vi Thượng Niệm Bồn Âm Đường Thượng Khứ Thể Lê Gia Tiên Tổ Lịch Đời Quá Cổ Chư Tiên Linh Hương Linh Liệt Ở Viên Phùng Vi Kinh Tiên Hiền Tổ Cao Lê Văn Sôi Thầm Hồn Chi Hương Linh Phùng Vi Kinh Tiên Hiền Tổ Tỷ Vương Thị Nghệ Chánh Hồn Chi Hương Linh Phùng Vi Kỳ Siêu Chánh Kỳ Hiền Cao Lê Văn Ngọc Em Thầm Hồn Chi Hương Linh Siêu Tri Tư Lê Thị Ngờ Chi Linh Lê Văn Mai Chi Linh Lê Văn Nhờ Chi Linh Nguyện Thị Minh Chi Linh Lê Văn Khả Di Linh Lê Thị Đủ Di Linh Lê Thị Sạch Di Linh Lê Văn Bạch Di Linh Lê Thị Giàu Di Linh Đỗ Thị Đợi Di Linh Nguyện Thị Mua Di Linh Lê Văn Lò Di Linh Lê Văn Lượm Di Linh Lê Văn Lam Di Linh Lê Thị Xuân Di Linh Lê Văn Dụng Di Linh Lê Thị Lành Di Linh Phùng Vi Thượng Cung Thịnh Hà Đệ Dẫn Bà Tụng Cô Di Huân Tị Đệ Mùi Hữu Danh Vô Vị Hữu Vị Vô Danh Huyên Xào Tạo Vong Thất Tinh Mộ Phần Ly Hương Biệt Quảng Hải Ngoài Tha Phương Vinh Lạc Xa Trường Đằng Đằng Thằng Chánh Chư Thiên Linh Hương Linh Liệt Ngờ Viện Tiếng nghiêm những linh bắt mùi cựu phong hiền tiền ngô bồ đề nhi tự ý vàng sanh ý bác nhà nhi tùy duyên siêu độ tư lâm chánh độ hủy nhục chi thâm kiền đường lục hóa chi niệm phụng tùng ca giáo sinh tùng thống như lai Linh từ bằng lượng thác hỏa bảo liên đài Gia hữu biển thân biên thị chất ngôn Cầm đương trì tùng Nam Mô Đà Bảo Như Lai Nam Mô Đà Bảo Như Lai Nam Mô Về Tâm Đăng Như Lai Nam Mô Hoàn Bát Thân Như Lai Nam Mô Ly Bồ Tát Như Lai Nam Mô Cao Đồ Bích Như Lai Nam Mô A Di Đà Lai Nam Mô Bản Đà Giáo Lộ Đế An Tam Tà Ba Tham Bà Lai Nam mô A Di Đà Phật.
giới bờ mạng nam mô mỹ hương giới bồ tát nam mô mỹ hương giới bồ tát nam mô mỹ hương giới bồ tát chúng sanh không ở chạy, ôi thương quá cha.
nhờ không cha như núi Thái Sơn rèn luyện con gian khổ không sợ, mà sao con vẫn mãi chấp chân vẫn mất u buồn, ôi thương quá cha. Cay nồng xót xa con tôn vinh cha như dải ngân hà, con là giọt nước sinh ra từ nguồn, dìu con chơi bay dục lưng mây mặc đời cha thân thể hao gầy, mà sao con vẫn mãi thế này để cha cằn chạy, ôi thương quá cha tôi, mà sao con vẫn mãi thế này để cha cằn chạy, ôi thương quá cha. Mình cha lặng lẽ âm thầm nuôi con, những đêm mưa gió tới bời tiếng con thơ khóc ra rời, đau đớn lòng cha nước mắt rơi. Đời cha sương gió nuôi lớn khôn con, một chiều mưa rơi ân cần cha nói, con nơi hay sống nên người, mất đi cha cũng mỉm cười khi một mình con bước trong đời. Lời cha dạy dỗ con nguyện ghi suốt cuộc đời, dẫu qua ngàn năm vẫn không quên. Cha ơi, cha ơi, cha là muôn ánh sao trời soi dọi con suốt cuộc đời, con khôn lớn cha cũng ra đi, từng lời cha nói như còn đâu đây. Cha ơi, con đã nên người, phương xa cha có mỉm cười, ân tình cha con nhớ muôn đời. Cha sương gió nuôi lớn khôn con, một chiều mưa rơi ân
cần cha nói. Con ơi hãy sống nên người, mất đi cha cũng mỉm cười khi một mình con bước trong đời. Lời cha dạy dỗ con nguyện ghi suốt cuộc đời, dẫu qua ngàn năm vẫn không quên. Cha ơi, cha ơi, cha là muôn ánh sao trời, soi dọi con suốt cuộc đời. Rồi con khôn lớn cha cũng ra đi, từng lời cha nói như còn đâu đây. Cha ơi con đã nên người, phương xa cha có mỉm cười, ân tình cha con nhớ muôn đời. Cha ơi con đã nên người, phương xa cha có mỉm cười, ân tình cha con nhớ muôn đời. Vẫn còn xanh cỡ sao lá sầu dội rơi, về lại cô hương giữa chiều buồn nhớ thương. Lệ nhỏ mắt dương khóc cha đã xa ngàn phương. Con ngỡ thời gian tuổi thơ mới như hôm nào, cha vẫn kề bên nắng mưa dãi dầu ngược xuôi. Nụ cười của con nỗi buồn nào của cha, bạc màu tóc pha để con vui bước trong cha thẫn thờ, tiếng em khờ gọi cha trong giấc mơ. Mưa chẳng buồn rơi mà nước mắt sao tuôn trào, con vẫn từng đêm nhớ cha xót lòng dạ đau.
dù rằng núi cao có mòn biển có vơi, trọn đời khắc ghi tình cha tha thiết êm đềm. Trong giấc mơ mưa chẳng buồn rơi mà nước mắt sao tuôn trào, con vẫn từng đêm nhớ cha xót lòng già đau. Xin được mang phép thay mặt cho gia đình của anh Phương xin gửi đến tất cả quý vị lời chúc sức khỏe và lời chào trân trọng nhất của chúng tôi. Vì vẫn ngay bây giờ cũng xin được trân trọng kính mời anh Phương là đại diện cho gia đình sẽ có đôi lời phát biểu cảm tạ đến tất cả quý vị trong buổi tiệc ngày hôm nay. Vâng, xin được trân trọng kính mời mấy bác và mấy cô và mấy chú, mấy cậu và mấy dì cùng bà con hàng xóm, anh chị em và bạn bè thân hữu gần xa. Đối với Phương thì hôm nay là ngày kỳ cơm của ba, cũng luôn dịp là có mẹ và mấy người em ở phương xa về cũng đầy đủ. Phương cũng không biết nói gì hơn, cũng thay mặt trong gia đình rất là cảm ơn tất cả đến quý vị đến dự buổi tiệc trà thân mật cùng gia đình với Phương. Phương cũng trân trọng, rất là cảm ơn đến tất cả quý vị và chúc quý vị một buổi tối thật là vui vẻ, ấm áp, tình thương và hạnh phúc. Phương trân trọng, cảm ơn. Quý vị trong buổi tiệc ngày hôm nay rất là nhiều. Vâng, ngay bây giờ xin mời quý vị hãy rót bia thật đầy ly và hô 1, 2, 3 để chúng ta đi vào bữa tiệc này hôm nay gần quý vị nha. Vâng, xin mời quý vị hãy cùng nâng ly nào. 1, 2, 3. Vâng, xin chân thành cảm ơn rất là nhiều. Bao nhiêu năm qua những gì đã ta chắc ai đã I'm not afraid of the dark.
những lời dạy của cha con mãi ghi trong lòng, biết ơn không nhớ oán, biết tha thứ yêu thương. Những lời dạy của cha đừng sống chi vì tiền, sẽ luôn không có được một nghĩa tình anh em. Những lời dạy của cha sống phải luôn ân cần, luôn kính trên nhường dưới và có lòng vị tha. Những lời dạy của cha cho con biết thêm nhiều nhân cách trong cuộc sống, mãi trọn đời không quên. Công cha như núi Thái Sơn, nghĩa mẹ như nước trong nguồn chảy ra. Một lòng thờ mẹ kính cha, cho tròn chữ hiếu mới là đạo con. Những lời dạy của cha nhắc nhở con bao điều, hãy vì hòa vì quý, dù đời có phong ba. Nhớ lời dạy của cha, anh em phải thuận hòa, sống sao cho phải phép, đừng để người cười chê. Những lời dạy của cha sống phải luôn ân cần, luôn kính trên nhường dưới và có lòng vị tha. Những lời dạy của cha cho con biết thêm nhiều nhân cách trong cuộc sống, mãi trọn đời không sơn. Nghĩa mẹ như nước trong nguồn chảy ra. Một lòng thờ mẹ kính cha, cho tròn chữ hiếu mới là đạo con. Những lời dạy của cha nhắc nhở con bao điều, hãy vì hòa vì quý, dù đời có phong ba. Nhớ lời dạy của cha, anh em phải thuận hòa, sống sao cho phải phép, đừng để người cười chê. Nhớ lời dạy của cha, anh em phải thuận hòa, sống sao cho phải phép, đừng để người cười chê. Thank you.
trận mưa, trận nắng chẳng vì đâu. Như sao đi mà thiệt nhớ mấy bóng già, còn ngày đó mấy bao niềm lòng. Cũng dịp ngày quê kỳ cơm trong anh và cũng chị với là các cháu ở bên kia về để mà vui cái ngày hôm nay. Thì thôi bây giờ cũng không biết nói gì, thì thôi cũng xin hát ca tàn với hậu trường một bài ca là Tình Cha. Tình cha ấm áp như vầng thái dương ngọt ngào giữa dòng nước đôi đầu buồn, suốt đời vì cõi gian nan ân tình đậm sâu bao nhiêu. Cha hỡi cha già dấu yêu và con nhớ mãi những ngày tháng qua, kỷ niệm đắm đau có phải trong lòng, nhớ hồi tuổi thơ bên cha gian khổ ngày đêm chăm lo, mong muốn con được lớn không.
báo cho thần. Những lời của cả năm xưa con nguyện ghi sau trong tim, cha hỡi cha già cháu ơi. Cảm ơn.
Cho anh
Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn.
cũng rất là hết sức là thương và rất là ghi nhớ những cái buổi và ngày quẩy cơm của ba Phương. Dù thời tiết bây giờ đến rất là khó khăn, rất mưa gió, nhưng mà cũng động lại những cô chú, cậu dì và mấy anh và bạn bè thân thương nhất cũng đến ngồi gọn lại hôm nay. Thôi, Phương cũng không có gì hơn, có cái gì thiếu sót, và chắc cũng do cái thời tiết nó cũng khắc khẽo, thì thôi có cái gì mọi sự và thiếu sót xin tất cả những quý vị xin bỏ qua. Và sau đây Phương cũng xin hát một bài Xin Cùng Gọi Tên Nhau. Bay trên hạ phố bần, đầu tiên bước chân đầu trường nghe buồn bay trên trời không, còn ai giữa mây mong mình mây nỗi đau.
gọi thăm tên dù mưa gió, anh em mình rồi có gì xin thiếu sót gia đình xin bỏ qua và xin mời tất cả anh em đến 22 giờ nhé. Trong buổi tiệc này, lời chúc sức khỏe và trong chương trình ca nhạc hôm nay, anh xin gửi đến bản nhạc với quý vị là Ngày Em Ra Đi và xin mời quý vị thưởng thức ạ. Em ra đi, em chỉ mang con tim hành lý. Tôi ở miền xa chờ
Come on.
Rồi cùng đem bao yêu cho con
thành kính một nén hương cho dự. Sau nữa là sum họp gia đình sẽ gửi tới tất cả những hậu trường bản nhạc được mang tên ở nơi nào cũng nhớ gì quê hương. Xin cảm ơn rất nhiều.